nữa đi nè. Phải, tôi thích Linh đó. Tôi không muốn Linh tìm thấy người yêu kiếp trước hay kiếp sau gì đó của Linh nữa. Rốt cuộc cũng tìm được. Không mà tính lệ. Tôi không cho Linh đi đâu hết. Đến. Làm gì mà để người ta như vậy? Đây là đâu giờ? Đây là luận tội đường, nơi mà người ta sẽ xét xử và phán tội mình á. Vậy là giống tòa án trên Trần gian á hả? Ừ. Đúng gì mà đúng. Ở đây á, xét xử là 100% là công bằng. Mọi hành động của ngươi á, được ghi chép rõ ràng. Các ngươi không chạy tội cũng không chạy án được đâu. Vậy là một lát nữa tôi sẽ bị xét xử hả? Chứ gì nữa. Đó, cho cái tội luôn. Che trắng trắng, trúng viên đạn bạc, xuống đây luôn. Đề cao tinh thần, chết vì gái là cái chết êm ái phải không? Phải không? Hả? Tôi chết rồi hả? Hôn mê sao? Chưa tìm ra nguyên nhân. Có nguy cơ sống thực vật hả cô ấy ta? Quân, mày xạo tao đúng không? Mày lấy mấy đĩa game của tao, giờ mày không muốn trả cho tao, mày nằm ở đây đúng không? Tao còn chưa có lấy được mà Quân. Còn những thứ mà mày hứa với tao sao? Mày kêu tao mày cùng làm, giờ mày vậy hả? Rồi mày bỏ tao đứng đây đúng không? Quân, Quân! Xin người nhà đừng quá xúc động như vậy. Hiện tại bác sĩ đang cố gắng tìm ra nguyên nhân. Y học cũng đang phát triển mà. Sẽ sớm tìm ra cách thôi. Tôi cũng hy vọng như vậy. Ủa, mà tụi tôi đâu phải người nhà của Quận đâu. Ủa? Không phải người nhà. Ủa gì? Vậy chứ hai người? Bạn bè thôi. Con, báo gia đình nó chưa vậy? Cả ngày trời không ai vô với nó là sao? Con có gọi cho ba mẹ nó rồi, mà ba mẹ nó đang nước ngoài á, chắc là sắp về rồi đó má. Ủa, trước giờ là Quân sống con mình hả? Dạ. Trời đất ơi, ba má tính kỳ ghê. Bỏ con nhỏ sống để cho ma chơi với nó vậy. Nó chơi với ma thiệt mà má. Ha. Chị Quyên, bà có nhận được tin nhắn của tôi không vậy? Tin nhắn tôi giải thích chuyện của thằng Hảo đó. Chị mà hôm bữa hả, nó kêu nếu mà bà không tỏ tình với tôi á thì tôi không có đổ bà. Nó nói bậy á, bà đừng có... Tin nhắn hết trơn, đừng có nói gì nữa. Chị Quyên à, bà phải tin tôi chứ. Thiệt ra á, là nếu mà bà không bật đèn xanh cho tôi thì tôi cũng không có đủ dũng khí để mà thổ lộ tình cảm của tôi với bà á. Tôi không quan tâm á, đừng có nói nhiều nữa, được không? Tôi chỉ muốn bà hiểu tôi thôi. Tôi không cần hiểu, tránh xa tôi ra đi. Vậy đủ xa chưa? Tôi đây gần tôi ở đó. Không lại gần thì không lại gần. Chết. Chào mọi người. Mày tới đây làm gì? Thằng Quân nó nằm ở đây á là do mày. Tại sao lại do tao? Mày còn giả ngu nữa hả? Nếu mà cái hôm đó mày không nói về cái chuyện chung cư phong phú á thì Ngọc Linh nó đâu có hiểu lầm thằng Đặng Quân. Đặng Quân nó đâu phải đi kiếm như vậy. Nếu mà nó không đi á thì nó đâu có phải té đập đầu rồi hôn mê mãi mãi như vậy. Tao đâu có cố ý đâu. Vậy sao mày không cản nó đi? Không cản nổi nó hả? Bây giờ mày còn cãi nữa. Nó nằm hôn mê sâu mãi mãi rồi đó. Xin lỗi. Mày xin lỗi. Mày xin lỗi và thằng bạn mày nó có vậy không? Mày xin lỗi tao coi coi.
Nhanh. Mày trách tao thì cũng đâu có giúp được gì cho nó đâu. Thằng Bương nó cũng là bạn tao mà. Nói như vậy tao cũng buồn chứ. Nhưng mà bây giờ tao phải làm cái gì? Mày đi về đi. Mày đi về liền cho tao. Trời ơi. Tao nhìn mày tao chỉ muốn quýnh mày thôi. Thôi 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 thôi. Thôi. Hai đứa làm gì vậy? Hai đứa cãi nhau rồi nó có tỉnh vậy không? Mà sụm hết trơn à. Hảo, ngồi im để cho má suy nghĩ. Vết bớt hình ngôi sao này quen quá. Trời ơi, má gặp ở đâu rồi nè. Không có nhớ, tức thiệt chứ. Trời ơi, ở đâu ta? Má, nhạc sĩ Tinh Tú. Lý Ngọc Linh, Dạ. vong nữ to gan, dám chống lại luật luân hồi của trời đất, sau đó tiếp tục lên trần gian chống lại nhân viên của Ủy ban Kiểm sát vong hồn. Tội lớn không thể tha thứ, phạt giam vào U Minh Ngục 60 ngày. Kết thúc án phạt sẽ xét lại cho đi đầu thai. Phán thần anh Minh. Đặng Quân, Có Đặng Quân. hồn phát to gan, dám giúp cho vong nữ chạy trốn, phạm tội tày đình nhưng xét số ngươi chưa tận, còn nhiều việc phải làm trên dương thế. Phạt ngươi 7 ngày công tích quét đường Hoàng Tuyền, hết 7 ngày trả lại hồn phát nhập xác trên trần. Dạ, đa tạ thần, đa tạ phán thần. Phán thần, con xin cam tâm chịu phạt. Nhưng mà con xin phán thần xem lại án phạt với Đặng Quân. Bạn ấy chỉ vì muốn giúp con tìm người cho nên mới vô tình phạm tội. 7 ngày công ích của bạn ấy con xin chịu thay. Trời ơi, 7 ngày tôi làm được mà. Cái thằng ngu này có bao giờ nghe câu nhất nhật âm gian nhất niên trần không? 7 ngày dưới đây, 7 năm ở trển. Hiểu chưa? Hả? Vậy là lúc tôi tỉnh dậy là tôi 25 tuổi rồi. Trời ơi, 25 tuổi mà tôi còn chưa tốt nghiệp là ba tôi giết tôi chết. Trời ơi, sắp chết tới nơi không lo tốt nghiệp cấp 3. Vậy 60 ngày ở U Minh Ngục là bằng 60 năm ở trên trần gian. 60 năm nữa Linh mới được đầu thai hả? Lúc đó tôi là thành một ông già 78 tuổi rồi. Không, tôi không chấp nhận đâu. Dạ thưa phán thần, con không chấp nhận hai bản án này. Ngọc Linh, cô ấy chỉ vì muốn giữ lời ước hẹn ngày xưa, tìm được người yêu của cô ấy mà thôi. Làm như vậy thì có gì mà sai chứ? Luật nào cấm con người ta hết lòng vì tình yêu? Một tình yêu chân thành còn khiến trời đất rung động nữa mà. Tại sao cái người không cảm động mà tha cho cô ấy? Có im đi không? Dạ xin lỗi phán thần. Mình có biết ngươi vừa xúc phạm ai không? Xin lỗi nghe đi. Tôi không có cái. Tôi chỉ nói lên sự thật mà thôi. Xin phán thần xem xét lại. Án phạt lập tức thi hành. Chết rồi. Ở dưới đây kết tội luôn rồi. Hả? Ủa kết tội gì hả má? Không biết nữa. Nhưng chỉ biết chừng nào hồn phách nó còn lưu lạc ở dưới thì ở trên này phần xác sẽ hôn mê mãi mãi. Ôi Quân ơi là Quân. Tự nhiên khi không hồn siêu phách tán gì trời. Mà lạc đận cõi dự định nữa chứ. Nhưng mà giờ thì rõ là không phải lỗi của tao rồi đó. Mày im đi. Mày cũng có chút lỗi trong đó đó. Thôi đi. Giờ làm sao đây Tám? Để Tám nghiên cứu thêm đã. Sách gì mà bự dữ. Cuốn này mà rơi vô đầu hả? Chắc hồn siêu phách tán ngay lập tức luôn á. Mày bớt nói cho sang đi. Cuốn sách bự như vậy đọc khi nào mới xong hả Tám? Không có cần đọc hết, chỉ cần tìm cách hồi vong là được. Mà mấy đứa im lặng đi để cho Tám nghiên cứu. Hỏi hoài à. Dạ Tám. Dạ má.
rồi. Ơ, Thấy rồi. thấy gì má? Thiên Lạp Hồi Vong. Hả? Thiên Lạp Xưởng Hoa Hồi. Không phải là lạp xưởng hoa hồi gì mà là thiên lạp hồi vong. Thì đó, cái đó là cái gì vậy Tám? Thiên là 1000, Lạp là ngọn nến, Hồi là trở về, Vong là hồn phách. Thiên Lạp Hồi Vong là thắp lên 1000 ngọn nến để soi đường dẫn lối cho linh hồn từ cõi vô định trở về dương gian này. Con hiểu chưa? Và Vậy thì dễ quá rồi. Thắp 1000 ngọn nến thì mấy hồi? Búng tay một cái là xong. Chính xác. Vậy bây giờ đi mua nến liền đi. Liền lập tức đi. đi đâu vậy? Tám chưa nói hết mà. Đâu có đơn giản vậy. Còn gì nữa vậy Tám? 1000 ngọn nến đó phải được thắp bởi 1000 người cùng một lúc. Hả? 1000 người. Cùng một lúc. Đúng vậy. Và tất cả mọi người phải cùng nhau cầu nguyện cho linh hồn đó mới được. Đâu có đơn giản như tôi con nghĩ. Kiếm đâu ra 1000 người bây giờ? Ê, hay là bây giờ tao sẽ kêu gọi bà con họ hàng trong khu phố của tao. Chắc cũng được khoảng cả chục người á. Mày cũng thử kêu gọi hàng xóm của mày nha. Mày nghĩ má tao có bạn không? Ai... Tiểu Quyên sao? Tôi chỉ quen có mấy bạn trên lớp thôi à. Lớp mình có 20 đứa à. Kiếm đâu ra 50 lớp như lớp mình bây giờ. Hảo, ông gì mới nói gì vậy? Tôi không có nói gì hết á. Rõ ràng là mày mới kêu kiếm đâu ra 50 lớp như lớp mình mà. Thì tao nói vậy đó. Có cách rồi. Hả? Trường mình là có 3 khối lớp. Mỗi khối sẽ có 15 lớp. Một lớp sẽ có học sinh từ khoảng 20 đến 25 học sinh như lớp mình. Thì tổng số học sinh như trường mình thì sẽ trên dưới khoảng 1000 người. Nếu mà cộng thêm cả thầy cô nữa thì tôi nghĩ là sẽ đủ số lượng á. Ha. Tiểu Quyên thông minh dữ ta. Tôi mà. Vậy là mình phải đi nói với từng lớp á hả? Đâu cần đâu. Tuần sau là tri ân của trường mình mà. Bạch Hổ, Gì? dạo này tôi thấy Phán Thần hơi hiền hiền, đúng không? Rồi sao? Cho người ta đi tiễn nhau nữa kìa. Thì tao thấy hai người này cũng có tình có nghĩa với nhau mà. Quân nhớ kỹ nha, chạy ngược lại con đường này á, gần tới cổng địa giới sẽ thấy một nơi gọi là Hương Lộ Âm Dương. Quân chạy vô đó, xếp hàng, nghe tiếng gọi giống tên mình á, là phải chạy thiệt là nhanh vô đó để mà trở lại trần gian, biết chưa? Vậy con Linh thì sao? Tụi đừng lo cho tôi. Tôi sẽ gặp bà Tám tìm cách cứu Linh. Thôi, tới đây được rồi. Người tiện đến đây thôi. Đi thôi. Mấy người đưa Ngọc Linh đi đâu vậy? Dòng nữ này có tội nên phải bị giam giữ U Minh Ngục 60 ngày. Giờ cô ta phải đi qua Dông Xuyên Hà. Ngươi không thể qua được, đưa tiện tới đây thôi là được rồi. Nếu cô chịu cải tạo tốt, tôi sẽ xin Phán Thần giảm án cho cô xuống còn 55 ngày. Thôi, hết thời gian rồi. Nói với nhau vài lời đi rồi đi. Chạy đi Quân. Đứng lại. Ngọc Linh. Nếu ngươi có ý định bỏ trốn, ta sẽ cho dòng nữ này tan thành mây khói và không còn xuất hiện ở bất cứ đâu trên cõi tam giới này. Chạy đi mà kệ tôi. Chạy đi. Tôi không chạy nữa. Mấy người buông quế ra đi. Đặng Quân, bị sao vậy? Chạy đi, kệ tôi đi mà. Bắt anh ta lại. Đi thôi. Ngọc Linh. Ơi. Hòn đá tam xanh. Bây giờ
là kiếp 3 kiếp của họ. Linh ơi là Ngọc Linh, trước lúc chết tâm nguyện của cô là muốn gặp lại người yêu đúng không? Thì luật trời cũng đã giúp cô gặp lại người yêu rồi còn gì. Khi hai người gặp ở trường là khi cô hoàn thành tâm nguyện, thì tụi tôi lên tụi tôi mời cô về thôi. Mất cái mớ gì mà cô cứ chạy hoài vậy? Đó, cô cứ chạy tới chạy lui, rồi bây giờ gây thêm tội chống người thi hành công vụ. Bây giờ tôi đưa hai người về luận tội đường để xem phán thần sẽ xét xử hai người như thế nào. Lần này hai người chết chắc. Chết chắc, chết chắc. Và lời nói cuối cùng trong buổi lễ tri ân ngày hôm nay, cô chúc các em lớp 12 thi đậu tốt nghiệp, tiếp nối truyền thống huy hoàng của trường Big School mình. Thi đậu tốt nghiệp 100%. Cô chúc các em dồi dào sức khỏe. Con nhớ phải nói gì không Thái Hậu? Dạ con nhớ rồi má. Thành công, thành công, đại thành công. Đây là cơ hội cuối cùng để cứu thằng Quân đó. Cố lên. Đúng vậy. Tự tin lên con. Má tin con làm được. Nhanh lên. Lên đi. Đi đi con. Nhanh lên. Em xin mọi người nghe câu chuyện tâm linh ly bác này. Trường chúng ta có ma. Và người đừng im lặng, mà hãy luôn tin rằng trà sữa làm tinh thần ta thêm cân bằng. Nên đừng lo chuyện cơn nặng này ấy ơi, đi theo tôi không sao béo, là một chiếc trà sữa không. Bất chợt cuối chẳng thiết tha trà sữa, lòng tôi bối rối chẳng biết phải nói ra sao cho vừa. Mạnh dạn đành tự thua ấy ơi, thật lòng tôi thấy vẫn rất thèm. Vậy thì bạn hơi là một chiếc trà sữa không? Vậy thì bạn hơi là một chiếc trà sữa không? Vậy thì bạn hơi là một chiếc trà sữa thôi.